you cozy yet? Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so? Đây là điểm check-in đầu tiên của bên ngày hôm nay, một con đường bảy sắc màu bọc. Stay a minute, another minute. Hold on a second, love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Đây là bữa ăn đầu tiên của mình ở tại Jeju. Bạn mình giới thiệu một quán hải sản. Ở đây là biển gì ta? 흡제 해수욕장. 흡제 해수욕장 cái gì ta? Nhưng mà ăn cháo bào ngư, xin hải sản kim chi hả? Thì có bào ngư nè. Giá của một con này là bao nhiêu ta? 15.000 won. 15.000 won. Còn đây là cháo bào ngư. Ruột của con bào ngư ấy, người ta không có bỏ đi, nhưng mà người ta sẽ lấy cái đó, người ta bằm nhuyễn ra để người ta nấu cháo, thì nó sẽ có cái mùi là bùi và ngon thơm hơn. Okay. Nhìn vào cái súp hải sản này mình tưởng con ghẹ nó cứng, mình phải tách ra, nhưng mà không, nó mềm đúng luôn. Mình ăn cắn cái là ăn được luôn, rất là mềm. Nước súp hải sản rất là ngon và thơm, rồi đúng gu của mình thích cái này. Tiếp theo mình sẽ đi tham quan biển Yeongche, hy vọng là mình đọc đúng. Ở đây mình thấy mọi người tắm biển rất là thích luôn. Biển xuống đây ngắm cảnh. Một cái công viên nước tự nhiên luôn. Đây, tới sông At Mountain. Điểm này cũng rất là nổi tiếng mà Vinh muốn check-in ngày hôm nay trong ngày đầu của Vinh. Và Vinh rất là thích cái bức tượng đặc trưng của Jeju này nè. Và người ta nói là cái tượng này khi mà phụ nữ rờ vào cái bức tượng thì sẽ về xin có con trai. Vinh đi qua bên chỗ này ngắm cảnh rất là đẹp. Chỗ này sẽ tới đi chụp hình. Ở Jeju là có 3 không nè, không mang sinh, không trộm cướp, cửa không cần khóa. 3 cái có là cái gì? Có là gió, có gió, đá và phụ nữ. Phụ nữ là tại vì ở đây hồi xưa người ta nói là người nam thì đi biển, đi đánh cá thì sẽ bị tai nạn rồi nhiều, cho nên là tất cả mọi công việc ở nhà là người phụ nữ họ lo hết. Cho nên là ở Jeju thì biểu tượng là rất là tôn trọng người phụ nữ. Thì mình sẽ ăn thử bít Jeju nổi tiếng đây. Mùa này thì chỉ có cái trái này thôi, chứ những cái mùa khác là có cái trái mà màu cam luôn á mới xịn, đúng không? Để mình diễn sâu sao cho cái trái này thiệt ngọt. Không có diễn được tại vì thấy cái trái này rất là chua. Cuối tháng 11 đến đầu tháng 2 sao là ở mùa đông á thì là quýt Jeju mới ngọt. Này bên ăn cuối mùa hè, chua lẹ. Điểm cuối của ngày 1 mình sẽ đi Jungmun Sektan Beach. Chỗ này là người ta đi lướt sóng nè. Ôi, cảnh đẹp lung linh này. Mình thích biển mà thấy ở đây không khí rất là thích luôn. Đi đâu cũng thấy quýt. Sóng đây rất là lớn cho nên mình thấy mọi người chủ yếu đến đây lướt sóng nè. Phía xa thôi, còn phía bên trong bờ này thì cả gia đình, có trẻ nhỏ cũng tắm được. Không khí ở đây mình thấy rất là vui. Và một cái điều mình rất là thích đi biển ở Jeju là sáng giờ đó đi cả ngày, đi tất cả các biển mà chỗ nào cũng sạch đẹp hết. Ý thức của mọi người gìn giữ môi trường rất là tốt, cho nên tạo cho cái cảm giác khách du lịch đi á, sạch sẽ, rồi mình chụp hình cũng đẹp, không có bị rác. Đây là phía nam của đảo đó, phía xa xa đây là khách sạn Park Hyatt. Giờ cơm đến rồi. Buổi tối nay bên ăn cơm rất là đặc biệt, cũng là cơm truyền thống với các loại banchan đây. Nhưng mà banchan đây thì tôi thấy khác những cái hàng khác, bởi vì mình ăn ở đảo Jeju thì nó cũng sẽ có những cái món đặc biệt riêng. Bây giờ thì bên ăn thử sơ qua thì bên thích nhất lại là dĩa rau này.
bắp cải. Đây là cải làm kim chi luôn nè, mà mình ăn tươi. Chấm với cái sauce này là mắm cá đặc trưng của Jeju. Đây là một loại cá rô của biển, mình làm mắm. Ở đây là cái sauce đặc trưng rồi, đâu cũng có. Nhưng mà riêng cái mắm này là mình rất là thích ăn chung với cái này 2-3 đĩa. Người Hàn Quốc thì họ sẽ ăn theo mùa nữa. Ví dụ như mùa hè họ sẽ ăn những món lạnh để giải nhiệt. Mùa đông thì họ thích ăn những món nóng hơn. Đây là dạng thành đó trong cái bữa ăn ngon kèm. Đó, mình ăn vô thì cảm giác nó mát. Kim chi, cá cơm. Đây cái món này cũng đặc biệt. Nãy giờ Vinh ăn Vinh không biết là cái gì. Thì ra là cải, rồi lá và thân cây tỏi để làm thành đồ chua. Và tới món chính của mình rất là đặc biệt, đó là cơm trộn bào ngư trong cái thố này. Và đây là món cá kiếm kho để mình ăn với cơm. Cái món cơm bào ngư này mình sẽ trộn sauce là nước tương, hành và hẹ. Rồi mình lại bỏ bơ vào nữa. Rồi lạ lùng quá. Trong cái cá kiếm kho này có bào ngư kho luôn. Món này mình nghĩ chưa có nhiều người biết đâu á mọi người. Rất là ngon nha. Đây là bản đồ Jeju nè. Vinh thì sẽ ở phía trung tâm gần sân bay. Ở đây cách 10 phút sân bay thôi. Ngày đầu của Vinh, hôm qua Vinh đi với dọc đi bên này. Phía tây của đảo đó. Hôm nay là Vinh sẽ đi phần ở trong. Mình đi bảo tàng các kiểu. Và ngày mai dự định của Vinh thì sẽ đi cái phần đảo còn lại. Đó, thì mình sẽ tham quan được hầu hết một cái điểm chính đó tại Jeju. Đây là phiên bản ốc của người Hàn. Cái tô này Vinh ăn vào nó không có giống cái review của mình, nó không có giống cái review không. Nhưng mà rất là khác, tất nhiên rồi. Đây là món truyền thống tại Jeju. Và cái món ốc này thì cũng giống ốc của mình rồi, mà họ chế biến cái mùi vị rất là khác. Cái mùi nhiều nhất là mùi mè. Và cái sợi bún này thì nó giống như là bánh canh bột gạo. Ăn chung với những món ăn kèm rất là ngon. Mà không thì mình thấy hơi lạc. Một tô này là 11.000, là cũng khoảng 200.000 Việt Nam mình, nó cũng không có rẻ. Nhưng mà mình phải chờ 1 tiếng rưỡi mới được vào đây ngồi ăn nha. Đây là quán 1 tiếng nhất. Sao ăn hết được ta? Nhưng mà người Hàn nào vô đây cũng vừa tô mì vậy á. Người Hàn rất là thích ăn mì. Ngày thứ hai ở Jeju của Vinh thì mưa tầm tã luôn. Nhưng mà mình là dân chơi thì mình đâu có sợ mưa đâu. Đi chơi như bình thường nha. Và ngày hôm nay thì mình đi trong nhà. Đó, trời mưa thì mình có thể đi bảo tàng nè, khu shopping hay là những cái hoạt động ở trong nhà thì mình vẫn có thể đi được. Bây giờ mình đi bảo tàng gấu. Mình sẽ trả 12.000 cho một vé vào cổng. Phần đầu tiên thì mình thấy bộ sưu tập gấu vintage đi đeo qua tất cả các thời kỳ từ hồi đó sẽ đi về. Và tới đây thì mình thấy bộ sưu tập gấu bằng sứ luôn. Wow. Mấy em bé vào đây là hú hét. Đẹp quá. Đây chú gấu Teddy Bear hợp tác với lại Louis Vuitton đã từng được đấu giá thành công ở giá là gần 200.000 đô la ở Monaco. Bên đây là Teddy Bear với lại Gucci. Đây là những chú gấu nổi tiếng nè. Gấu Celebrity, Winnie the Pooh. Thì gấu diễn thời trang. Còn đây là tái hiện về đời sống của người Jeju. Là căn nhà truyền thống của Jeju, mọi người thấy là không có cửa luôn. Cái này là gấu Hàn Quốc, bây giờ là gấu châu Âu. Đây là thể hiện lại bức tranh rất là nổi tiếng. Mọi người có thể tự làm con gấu theo ý mình muốn. Mình chọn màu gấu, xong chọn mắt luôn nè, mình chọn dây
rồi mình đặt tên nấu luôn. Đó, thì tất cả những cái việc này mình làm từng bước một như vậy thì mình sẽ ra được một chú gấu dành riêng cho mình. Đủ loại màu sắc mặc đồ khác nhau hết. Kiểu gì là mình cũng sẽ tìm được một chú gấu đúng với gu của mình. Mình thì khá thích chú bé này. Bên đặt lúc số 3, rồi bây giờ là 109. Đây là giờ hoạt động nha. Họ sẽ nghỉ trưa vào lúc 3 giờ đến 4 giờ. Tất cả ở đây đều là thịt heo Long Đen hết. Đây là kimchi jjigae, đúng không? Nói đúng rồi. Món canh kimchi thịt heo. Cái phần này là đặc biệt nhất. 38.350 gram. Rồi ở đây là có cái phần cổ heo nữa và thịt ba rọi, thì mình sẽ kêu cái phần mắc nhất. Mình đi đây đi lại là đi 3 lần, lần thứ 3 mới vô đây ăn. Lần đầu tới thì đông quá, lần thứ nhì tới lúc mà họ nghỉ trưa không biết, cho nên là mình lấy số là ăn được ở đây thì quá khó. Nãy giờ thấy những cái phần chuẩn bị đều rất là ngon, riêng cái thịt đây nè, thịt của Vinh đây là họ nói chỉ bán 80 đồng, Vinh là một người ăn, đây là ăn những miếng cuối cùng ngày hôm nay, mà giờ là mới có 4 giờ chiều, và Vinh tranh thủ, tại vì nếu mà đi 7-8 giờ tối, bây giờ cao điểm là không có bàn chắc chắn luôn. Trứng cá, đó, chấm cũng đã, đây là mắm con cá kiếm, đây là mắm, cũng là một loại mắm cá. Và cái miếng thịt heo này rất là đặc biệt bởi vì nó ủ 960 độ. Sau khi ăn xong thì Vinh mới cảm thấy là đây là một bữa ăn thịt heo barbecue nướng là ngon nhất của đời. Thành phần thịt nó đều ở từ con heo ra trong những cái phần khác nhau của con heo. Sẽ bán có những cái phần nó rất là quý và ít. Cho nên là hôm nay họ chỉ sơ được bao nhiêu đó phần thôi thì mình phải tranh thủ. Các bạn nhớ đến Jeju và đến tiệm làm nhà nhiệt tình luôn. Good morning. Hôm nay là ngày thứ 3 của Vinh tại Jeju. Ngày thứ 3 của Vinh thì trời cũng mưa, nhưng mà hôm nay cố gắng sẽ có thể đi được hết cả một vòng Jeju. Vinh vô tình tìm được một nhà hàng ngay cạnh bãi biển, cũng gần cái khu Vinh ở là Jeju Sea. Thì mình search ở trên mạng thôi, là gần Vinh là có nhà hàng gì ngon đó, thì mình thấy ở chỗ này bào ngư nướng, những cái món ăn kèm và một cái đĩa trứng, có cái lò luôn như vậy, nóng hổi. Và đây là cái canh hàng ngày, nó là cái canh mùa hè mới có, ăn trong một cái cái tô đó mà nhìn rất là hấp dẫn. Qua đây đi hàng mà mình không có uống soju thì hơi tiếc nha. Giá thì hơi chát chút xíu. Nguyên cái phần này bên kêu là 75.000, thì giá cũng là hơi chát so với mặt bằng chung mình ăn những món khác. Còn một con cá bên kêu nữa đặc sản thì ra sau. Nhưng mà cái view là mọi người nhìn xem rất có luôn. Mình ra Jeju thì mình phải ăn con ốc tôm này, là con cá nướng. Wow, nãy giờ Vinh ăn món nào cũng ngon hết. Chắc là Vinh phải recommend mọi người tới đây á. Địa chỉ thì Vinh sẽ có cái phần chú thích, bởi vì cái chỗ này cái view biển của mình rất là đẹp và ngồi ăn ở đây rất là chill.
cái phong cách mà người ta phục vụ cho mình và cái đồ ăn nó cũng rất là khác biệt. Bên ăn thì khá thích đó, tại vì ăn hải sản thôi mà có một cái chảo trứng, rồi bây giờ là những cái món ăn kèm nè, có cơm trộn với uni, món này bên rất là thích nè. Rồi bên này mình có canh, mình có đây là cơm nữa, với lại con này là hao, wow, và ốc tôm, câu cá đặc sản ở đây. Cái phần hải sản sống này thì bên cũng rất là thích, có bào ngư sống. Đụng vô con bào ngư nó còn săn lại nè, nhưng mà cái con này thì bên thấy hơi đắng. Cái con này nè, cái con ốc mà nó hơi gai gai á, không biết kêu là con gì, nhưng mà bên không thích ăn con này đâu. Nhưng mà bữa hôm nay thì bên đã nãy giờ mình bên đủ thành nửa chai. Rượu này là soju mạnh nhất. Ok. Cái món cá ốc tôm này là mọi người nhất định phải ăn khi đến Jeju, bởi vì nó quá ngon. Nó hơi giống cá khô nhưng mà nó lại có cái độ tươi, độ mềm, vừa ốc vừa tôm đó. Mọi người cứ nhớ là ốc tôm. Món cơm này mình trộn lên. Wow. Người Hàn Quốc thì thích ăn cơm trộn trong thố đá. Đây là điểm cuối cùng của Vinh tham quan. Vinh sẽ cố gắng dành thời gian và sức lực sau khi nhậu xỉn một chai soju 21 độ. Vinh sẽ leo núi Songsan, là một điểm của UNESCO. Mọi người đi du lịch cũng rất là thích đến đây để check in. Wow, phong cảnh rất là đẹp, đồi núi xong rồi bãi cỏ nè. Wow. Vậy là sau gần 1 giờ đồng hồ thì Vinh cũng đã chinh phục được đỉnh núi Songsan. Đây là một điểm mà Vinh nghĩ mọi người đến đây thì mình nhất định mình phải ghé thăm nha. Bởi vì tuy là mệt nhưng mà lên trên đây rồi thì Vinh thấy cảnh rất là đẹp. Sau lưng Vinh là nguyên cái lòng chảo, mọi người thấy cái hình mà biểu tượng của Jeju á, là một cái đồng cỏ xanh. Đây là cái miệng núi lửa đã ngừng hoạt động rồi, thì là một cái điểm của UNESCO bảo tồn rất là nổi tiếng của Jeju, signature của Jeju luôn. Đó, nguyên một cái thảo nguyên xanh nằm trong lòng chảo đó, rất là đẹp. Chuyến đi này của Vinh đến Jeju thì 3 ngày, và Vinh nghĩ là cũng tham quan được khá đủ những điểm mà Vinh mong muốn. Tuy nhiên là nếu mà để đi nhiều và sâu xa hơn nữa thì mình cần nhiều ngày hơn, cho nên đó cũng là lý do để mà Vinh có động lực để quay trở lại Jeju. Lần sau thì Vinh sẽ đi những điểm còn lại để mà giới thiệu đến cho mọi người xem. Cảm ơn các bạn đã theo dõi vlog này của Vinh nha. Hẹn gặp mọi người vlog tiếp theo của Quang Minh Passport. Xin chào tạm biệt.